Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế với những tin tức nổi bật sau đây. Trung Quốc quyết không để yên cho Mỹ sau vụ va chạm tàu ngầm ở Biển Đông. Bắc Kinh đang cáo buộc Washington có những hoạt động quân sự bí mật, thâm độc hoặc đã phạm phải sai lầm động trời nên mới không dám tiết lộ với quốc tế thực sự những chuyện gì đã xảy ra. Liệu Hoa Kỳ có thể đang che giấu điều gì nghiêm trọng? Có phải lúc Trung Mỹ đánh nhau thì các quốc gia Đông Nam Á lại trở thành ngư ông đắc lợi hay không khi được cả hai ông lớn ra sức vỗ về? Ông chủ Nhà Trắng mạnh tay chi khoản đầu tư khủng để xây dựng quan hệ đối tác chiến lược với ASEAN. Bắc Kinh cũng rất mật ngọt tỏ ra thấu hiểu khu vực Đông Nam Á hơn bất kỳ nước nào. Khẳng định tình hữu nghị bền chặt không thế lực nào có thể phá vỡ. Trong khi đó, đồng minh Nga thân thiết của Trung Quốc đang dần bắt sóng với Mỹ sau thời gian dài quyết không đội trời chung với các cuộc đối thoại về các thế hệ vũ khí tối tân như vũ khí siêu thanh. Một số tin tức đáng chú ý khác. Thế giới đang lo ngại về hiệu ứng dây chuyền của đảo chính. Sự việc ở Myanmar chưa giải quyết xong thì quân đội Sudan cũng vừa lật đổ tổng thống, thủ tướng, tuyên bố đảo chính để tránh nội chiến. Về Myanmar, nhà lãnh đạo bị lật đổ Aung San Suu Kyi phủ nhận cáo buộc kích động gây rối. Ở diễn biến khác, y tế Afghanistan đang bên bờ vực sụp đổ khi một y tá phải chăm sóc 24 trẻ sơ sinh. EU hội đàm về cuộc khủng hoảng năng lượng. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hôm 25 tháng 10, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã kịch liệt yêu cầu Mỹ phải tiết lộ sự thật và ý định của họ đằng sau vụ va chạm tàu ngầm hạt nhân gần đây ở Biển Đông và đưa ra những câu trả lời xác đáng cho thắc mắc của các nước trong khu vực và cộng đồng quốc tế. Trước đó, vào ngày 2 tháng 10, tàu USS Connecticut, tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân lớp Seward của Hải quân Mỹ, đã va chạm với một vật thể không xác định và bị chìm ở Biển Đông. Sự việc đã khiến hơn 10 thủy thủ bị thương và một phần tàu ngầm bị hư hỏng nặng. Tuy nhiên, đã hơn 3 tuần trôi qua, Mỹ vẫn chưa công bố thông tin chi tiết về vụ việc, bao gồm vị trí chính xác nơi xảy ra vụ va chạm và tàu ngầm đã va phải vật thể gì. Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận của Trung Quốc đã đưa ra một bản kiến nghị trực tuyến yêu cầu quân đội Mỹ tiết lộ thông tin về vụ va chạm. Tờ báo cho rằng vụ tai nạn đã tiết lộ các hoạt động quân sự thâm độc tiềm ẩn của Mỹ dưới lốp quyền tự do hàng hải, có thể gây tổn hại nghiêm trọng đến lưu thông trên biển, hoạt động đánh bắt cá của ngư dân, môi trường sinh thái, chưa kể đến vi phạm chủ quyền ở Biển Đông. Chuyên gia quân sự Wei Yongsu tại Bắc Kinh nhận định, việc Mỹ không tiết lộ chi tiết vụ va chạm cho thấy nước này đang cố tình che giấu điều gì đó. Tàu USS Connecticut có thể đã đi đến một địa điểm không được phép thực hiện hoạt động do thám bí mật, nhưng do không thể nắm bắt tình trạng ở dưới nước nên bị va chạm. Mỹ biết con tàu hoạt động bất hợp pháp nên không thể tiết lộ chi tiết, ông Wei nói. Vị chuyên gia cũng chỉ ra rằng USS Connecticut là một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân và bất kỳ tai nạn nào đối với thiết bị hạt nhân mang uranium được làm giàu cao đều có thể gây ra thiệt hại nghiêm trọng cho môi trường. Ông Wei nói, nhiều hoạt động của Hải quân Mỹ tượng trưng cho những động thái bá quyền, vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế và không tôn trọng chủ quyền của các nước khác. Trong cuộc họp báo thường kỳ, ông Triệu Lập Kiên, người phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc nói rằng Bắc Kinh và các nước khác ở Biển Đông có quyền yêu cầu Mỹ giải thích rõ ràng những nghi vấn sau. Nhiệm vụ của tàu ngầm hạt nhân Mỹ ở Biển Hoa Nam là gì? Chính xác thì nó đã va chạm với cái gì? Tại sao điều đó lại xảy ra? Liệu hạt nhân từ con tàu có bị rò rỉ và gây ô nhiễm môi trường biển hay không? Ông Triệu chỉ trích gay gắt hành động bí ẩn và thiếu trách nhiệm của Mỹ ở Biển Đông đã khiến các nước trong khu vực và cộng đồng quốc tế không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đặt ra câu hỏi về sự thật và ý định thực sự của họ đằng sau vụ việc. Vị phát ngôn viên còn cáo buộc, từ lâu Mỹ đã phá rối làm xáo trộn Biển Đông với danh nghĩa tự do hàng hải, gây ra những mối đe dọa nghiêm trọng và rủi ro lớn đối với hòa bình và ổn định khu vực. Ông lưu ý rằng Biển Đông là không gian chung của các nước trong khu vực, đây không phải là nơi để Mỹ đóng vai thợ săn, theo đuổi các lợi ích địa chính trị của riêng mình. Phía Trung Quốc còn lên án Mỹ thường xuyên điều động số lượng lớn tàu chiến và máy bay chiến đấu đến Biển Đông để thực hiện các hành động khiêu khích, phô trương lực lượng quân sự, phá hoại tự do hàng hải ở Biển Đông, đe dọa chủ quyền và an ninh của Trung Quốc cùng các nước khác. Bắc Kinh kết luận những hành động này khiến Mỹ trở thành kẻ hiếu chiến, châm ngòi cho các cuộc xung đột và khơi mào cho cuộc chạy đua vũ trang trong khu vực. Ông Triệu nhấn mạnh, những hành động sai trái này cần được ngăn chặn để bảo vệ hòa bình và ổn định của Biển Đông. Thời gian qua, Mỹ đã chuyển chiến lược tập trung vào khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để kiềm tỏa sự trỗi dậy của Trung Quốc. Trong đó, các quốc gia Đông Nam Á vốn được ví như hạt nhân của khu vực đang được Washington đặc biệt chú trọng thắt chặt quan hệ.
Minh chứng rõ ràng nhất là việc ông chủ Nhà Trắng Joe Biden tham gia vào hội nghị thượng đỉnh trực tuyến của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN vào hôm 26 tháng 10 vừa qua. Việc ông Biden dự sự kiện đánh dấu lần đầu tiên sau 4 năm Washington tham gia vào hội nghị ASEAN ở cấp cao nhất. Nhà Trắng đã tiết lộ, trong lần họp mặt này, Tổng thống Joe Biden dự kiến sẽ công bố gói 102 triệu đô la để mở rộng quan hệ đối tác chiến lược của Hoa Kỳ với ASEAN. Nguồn tài trợ của Mỹ sẽ dành cho các chương trình về y tế, khí hậu, kinh tế và giáo dục. Cụ thể, theo kế hoạch, 40 triệu đô la trong số đó sẽ đầu tư cho sáng kiến giải quyết vấn đề về đại dịch COVID-19 và tăng cường khả năng của ASEAN trong việc ngăn ngừa, phát hiện và ứng phó với các đợt bùng phát bệnh truyền nhiễm trong tương lai. 20,5 triệu đô la sẽ được dùng để giải quyết cuộc khủng hoảng khí hậu và 20 triệu đô la dùng cho các hoạt động hỗ trợ hợp tác về thương mại và đổi mới. 17,5 triệu đô la được dùng đầu tư cho các dự án giáo dục và 4 triệu đô la để thúc đẩy bình đẳng giới. Trong cuộc họp thượng đỉnh của ASEAN, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nhắc lại cam kết mạnh mẽ của Mỹ đối với vai trò trung tâm của ASEAN trong các vấn đề khu vực và đưa ra các sáng kiến mới nhằm tăng cường quan hệ đối tác chiến lược của Mỹ với khối. Vào ngày hôm nay, ngày 27 tháng 10, Tổng thống Joe Biden cũng sẽ tham gia hội nghị thượng đỉnh Á, nơi quy tụ ASEAN và các quốc gia khác trong khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Sự hiện diện của Tổng thống Mỹ Joe Biden ở hội nghị thượng đỉnh của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á lại trở thành cái gai trong mắt Trung Quốc. Tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan đại diện cho tiếng nói của chính quyền Bắc Kinh cho rằng, động thái vừa qua nằm trong nỗ lực của Washington trong việc lôi kéo ASEAN tham gia vào chiến dịch chống lại Trung Quốc và tăng cường sự hiện diện của Hoa Kỳ trong khu vực. Truyền thông Bắc Kinh lập luận, mặc dù Mỹ đã tái khẳng định cam kết về vai trò trung tâm ASEAN trong chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của mình, nhưng trên thực tế, Washington đã phớt lờ khu vực này trong nhiều năm qua. Kể từ khi ông Biden nhậm chức vào tháng Giêng, các quan chức cấp cao của Nhà Trắng mới lần lượt đến thăm các nước trong khu vực, trong đó có Phó Tổng thống Kamala Harris và Thứ trưởng Ngoại giao Wendy Sherman. Các nhà phân tích Trung Quốc cho rằng mức độ tần suất viếng thăm một cách bất thường, rằng lộ rõ 10 ý đồ kết bè kéo cánh của Washington để chống lại Bắc Kinh. Rõ ràng hơn là việc thành lập Bộ Tứ Kim Cương và Liên minh AUKUS. Phía Bắc Kinh tố Mỹ đang phá hoại cơ chế hợp tác kinh tế và an ninh lâu đời cùng với hiệu quả của khu vực Đông Nam Á, đồng thời nhấn mạnh đây không phải là điều ASEAN muốn thấy và không phù hợp với lợi ích cốt lõi của khối. Trước sự giằng co ngày càng gay gắt giữa Trung Quốc và Mỹ, nhiều quốc gia Đông Nam Á, bao gồm Singapore và Việt Nam đã rơi vào tình thế tuyến thoái lưỡng nan, không thể nghiêng cán cân vào một bên nào cả. Truyền thông Bắc Kinh khẳng định chắc nịch rằng, trái ngược với những nỗ lực gây bất ổn trong khu vực của Mỹ, Trung Quốc đang tìm kiếm sự hợp tác cùng có lợi với ASEAN, đồng thời nhấn mạnh mối quan hệ kinh tế hội nhập cao giữa nước này với ASEAN và không thể dễ dàng bị Mỹ phá vỡ và thay thế. Phía ông lớn châu Á còn viện dẫn những con số cho thấy sự hợp tác ngày càng bền chặt giữa nước này với các nước Đông Nam Á. Cụ thể, năm 2020, ASEAN lần đầu tiên trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc, với tổng kim ngạch thương mại là 4,74 nghìn tỷ nhân dân tệ, tăng 7%, bất chấp đại dịch COVID-19. Ngoài ra, đầu tư trực tiếp của Trung Quốc vào ASEAN đạt 10,6 tỷ đô la vào năm 2020, tăng 23,3% so với cùng kỳ năm ngoái. Trung Quốc, các thành viên ASEAN và 4 quốc gia khác đã ký Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP vào cuối năm ngoái. Thỏa thuận lớn bao gồm 30% nền kinh tế và dân số toàn cầu, mang lại động lực vô song để thúc đẩy sự phát triển dài hạn của các nước thành viên. Trong khi đó, Nga, đồng minh thân thiết của Trung Quốc, đang hâm nóng mối quan hệ với kình địch Mỹ sau thời gian dài quyết không đội trời chung. Phát biểu tại Hội đồng Cố vấn Quốc tế của Trung tâm Nghiên cứu Không phổ biến vũ khí James Martin, CNS thuộc Viện Nghiên cứu Quốc tế Middlebury tại Monterey, California vào hôm 25 tháng 10, Đại sứ Nga tại Mỹ Anthony Antonov cho biết các cuộc đối thoại giữa Washington và Moscow về ổn định chiến lược đang đi đúng hướng, chuyên nghiệp và thực chất. Ông cho biết, trong các cuộc đối thoại chiến lược, Nga muốn thảo luận với Mỹ về vũ khí siêu thanh và các vũ khí phi hạt nhân có độ chính xác cao, bao gồm cả hệ thống máy bay không người lái. Chúng tôi cũng muốn xem xét các khía cạnh định lượng và định tính trong cán cân quyền lực giữa hai nước và các đồng minh về vũ khí hạt nhân và vũ khí thông thường. Cùng với đó là đánh giá quy mô, tần suất triển khai khí tài của các bên có ảnh hưởng đến trạng thái cân bằng chiến lược hay không, ông Antonov nói. Theo đạo sứ, cách tiếp cận của Nga trong đàm phán với Mỹ về lĩnh vực phát triển các vũ khí tối tân là hoàn toàn thực dụng. Chúng tôi đề xuất tập trung vào các vai trò của các loại vũ khí nguy hiểm nhất trong việc phá hủy cán cân quyền lực, cụ thể là những hệ thống có khả năng tấn công vào lãnh thổ của quốc gia khác, ông nêu rõ.
Vị đại sứ cũng tiết lộ, Moscow hướng tới các thỏa thuận ràng buộc pháp lý và kiểm soát vũ khí với Mỹ. Giống như những thập kỷ trước, chúng tôi quyết tâm đạt được các thỏa thuận ràng buộc về mặt pháp lý, nhưng không loại trừ các định dạng khác. Việc đạt được những kết quả hữu hình sẽ gửi một thông điệp mạnh mẽ tới cộng đồng quốc tế về cam kết của Nga và Hoa Kỳ trong việc duy trì hòa bình và an ninh quốc tế. Ngoài ra, một kết quả tiềm năng chắc chắn sẽ có tác động tích cực đến sự ổn định của Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân, ông nhấn mạnh. Nhà ngoại giao Nga cũng lưu ý tầm quan trọng của việc sử dụng kinh nghiệm đàm phán hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược START mới. 11 năm trước, quan hệ của Nga-Mỹ cũng phức tạp, nhưng đôi bên đã cố gắng tìm ra các vấn đề chính và tập trung vào chúng, tìm ra một mẫu số chung và cuối cùng là xây dựng một hiệp ước được gọi là tiêu chuẩn vàng trong lĩnh vực kiểm soát vũ khí, ông nói thêm. Hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược New START được Nga và Mỹ ký kết vào năm 2010 nhằm cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược giữa đôi bên. Vào tháng 2 năm 2021, Moscow và Washington đã gia hạn hiệp ước trong thời hạn 5 năm đến năm 2026. Cũng liên quan đến Nga, hôm 26 tháng 10, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Igor Mugolov và Tổng Giám đốc Cục các vấn đề châu Á và Đại dương của Bộ Ngoại giao Nhật Bản Takehiro Funakoshi đã có cuộc điện đàm về vấn đề bán đảo Triều Tiên. Bộ Ngoại giao Nga cho biết, giới chức hai nước đã chia sẻ quan điểm về những diễn biến mới trên bán đảo Triều Tiên, cũng như các hướng đi có thể giúp các quốc gia liên quan thúc đẩy tiến trình chính trị và ngoại giao, sớm giải quyết căng thẳng ở khu vực này. Được biết, ông Funakoshi đang dẫn phái đoàn Nhật tại cuộc đàm phán 6 bên về chương trình hạt nhân của Triều Tiên. Như quân đội Hàn Quốc đã đưa tin vào ngày 19 tháng 10, Triều Tiên đã phóng một tên lửa đạn đạo từ một địa điểm ven biển ở phía đông bắc nước này. Đây là vụ phóng tên lửa thứ 8 kể từ đầu năm nay. Theo ước tính của Seoul, Triều Tiên có thể đã thử nghiệm một tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm như hồi năm 2015 và 2019. Các nhà chức trách Nhật Bản tin rằng Bình Nhưỡng đã bắn thử 2 tên lửa đạn đạo. Vào tháng 1 năm 2003, Triều Tiên tuyên bố rút khỏi hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân mà nước này đã tham gia từ năm 1985. Các cáo buộc đàm phán 6 bên về giải quyết cuộc khủng hoảng hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên bắt đầu vào tháng 8 năm 2003, bao gồm Nga, Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và Triều Tiên. Tổng cộng 6 vòng đàm phán đã diễn ra trước khi Bình Nhưỡng tuyên bố vào tháng 4 năm 2009 rằng các cuộc đàm phán hoàn toàn vô nghĩa. Trong khi đó, nội bộ Myanmar vẫn đang rối ren như tờ vò. Truyền thông đưa tin hôm 26 tháng 10 trong phiên tòa đầu tiên, nhà lãnh đạo bị lật đổ của Myanmar Aung San Suu Kyi đã phủ nhận cáo buộc kích động gây rối trật tự công cộng. Theo Myanmar Now, bà Suu Kyi đã phủ nhận việc đảng của bà truyền tải bức thư vào tháng 2 kêu gọi các tổ chức quốc tế không hợp tác với chính quyền quân sự. Tuy nhiên, truyền thông nhà nước Myanmar không đưa tin chi tiết diễn biến trong các vụ kiện pháp lý của bà Suu Kyi. Một trong những nguồn thông tin công khai duy nhất về phiên tòa của bà là luật sư Kim Mong Zhao, nhưng ông này đã bị chính quyền quân sự bịt miệng. Hiện bà Suu Kyi đang bị giam giữ tại một địa điểm bí mật và bị cáo buộc nhiều tội danh, bao gồm nhập khẩu trái phép thiết bị liên lạc, vi phạm quy tắc chống Covid-19, nhận hối lộ tiền mặt và vàng, kích động bạo lực trong công chúng và vi phạm đạo luật bí mật chính thức của Myanmar. Các luật sư của bà đã bác bỏ các cáo buộc mà bà Suu Kyi coi là vô lý. Hôm 26 tháng 10, các nhà lãnh đạo ASEAN đã khai mạc cuộc họp mà không có đại diện từ Myanmar sau khi Thống tướng Min Aung Hlaing, người đứng đầu chính quyền quân sự, bị cấm cửa do không thực thi lộ trình hòa bình đã cam kết với ASEAN vào 6 tháng trước. Trong buổi thảo luận hôm 26 tháng 10, Chủ tịch ASEAN năm 2021 Brunei tái khẳng định Myanmar là một thành viên của đại gia đình ASEAN và cho rằng khối nên duy trì nguyên tắc không can thiệp nội bộ để cho Myanmar có không gian trở lại bình thường. Tình trạng ở Myanmar đã tái diễn ở Sudan khi quân đội nước này cũng đã tiến hành một cuộc đảo chính. Hôm 26 tháng 10, người đứng đầu lực lượng vũ trang Sudan đã lên tiếng trấn an người dân và hoan nghênh việc quân đội nước này đã lật đổ chính quyền nhằm tránh xảy ra cuộc nội chiến. Tuy nhiên, không phải người dân nào cũng đồng ý giải pháp này, bằng chứng là các cuộc biểu tình lớn nhỏ đã đồng loạt nổ ra trên cả nước nhằm phản đối quân đội nắm quyền. Thật vậy, việc lực lượng quân sự lên nắm quyền đã ngăn chặn quá trình chuyển đổi dân chủ của Sudan, vốn đang gặp nhiều sóng gió kể từ khi nhà cầm quyền độc tài Omar al-Bashir bị lật đổ 2 năm trước. Phát biểu tại cuộc họp báo, tướng Abdel Fattah al-Burhan cho biết quân đội nước này không có lựa chọn nào khác ngoài việc phải dùng bạo lực để làm dịu tình hình, khi ngày càng có nhiều chính trị gia kích động bạo lực và bất ổn xã hội. Ông Burhan cũng thông báo về việc giải tán Hội đồng Chủ quyền Sudan, một cơ quan được thành lập sau cuộc lật đổ nhà độc tài Bashir, nhằm chia sẻ quyền lực giữa quân đội và chính phủ dân sự trong việc đưa Sudan trở thành quốc gia dân chủ.
Ông Adel cho biết hiện tại Thủ tướng Abdallah Hamdok trong tình trạng an toàn dưới sự giám sát nghiêm ngặt của quân đội. Trang mạng xã hội Facebook của ông Hamdok được cho là vẫn còn nằm trong tầm kiểm soát của chính quyền cũ, mới đây đã kêu gọi trả tự do cho ông và các nhà lãnh đạo dân sự khác. Đứng cùng chiến tuyến với ông Hamdok còn có ít nhất 12 đại sứ Sudan tại nhiều nước, bao gồm Hoa Kỳ, UAE, Trung Quốc, Pháp, khi họ từ chối công nhận và tuyên bố không nghe theo mọi chỉ thị từ chính quyền quân sự. Bên cạnh đó, các đại sứ Sudan tại Bỉ và Liên minh châu Âu, các phái bộ tại Geneva cũng đã lên tiếng ủng hộ các cuộc biểu tình của người dân nhằm phản đối cuộc đảo chính. Chưa dừng lại ở đó, các quốc gia phương Tây cũng đồng thời lên án hành động của chính quyền quân sự và đe dọa sẽ cắt nguồn viện trợ nếu quá trình dân chủ hóa ở Sudan bị gián đoạn. Mới đây, phái bộ Đức tại Liên Hợp Quốc đã thông báo nước này sẽ tạm thời đình chỉ viện trợ cho Sudan cho đến khi tình hình được cải thiện. Liên Hợp Quốc cũng đã ngay lập tức triệu tập một cuộc họp khẩn cấp về tình hình Sudan, trong đó Tổng thư ký Antonio Guterres đã lên tiếng cảnh báo về hiệu ứng di truyền của đảo chính khi chỉ trong một thời gian ngắn, thế giới đã chứng kiến ít nhất 4 cuộc đảo chính lớn ở Myanmar, Mali, Guinea và Sudan và tình hình bất ổn ở nhiều quốc gia khác. Afghanistan, quốc gia vừa mới bước ra khỏi một cuộc chiến ác liệt đang vật lộn với muôn ngàn khó khăn. Tại Bệnh viện Nhi chính của Kabul, viễn cảnh sụp đổ của hệ thống y tế Afghanistan vốn đã yếu kém trong những năm qua, có thể được nhìn thấy rõ nét qua ánh mắt của những nhân viên y tế tại đây. Thật vậy, ở đây trung bình một y tá phải cán đáng cho ít nhất 24 trẻ sơ sinh, một con số không tưởng nếu đem so sánh với các quốc gia khác. Nếu như trước đây, mỗi y tá chỉ phải chăm sóc cho 3 đến 4 trẻ sơ sinh, thì hiện tại con số đó đã lên đến hơn 5 lần. Lý do là có rất nhiều nhân viên y tế đã rời khỏi đất nước trước khi Taliban lên nắm quyền vào tháng 8. Thiếu sự hỗ trợ cho dự án dịch vụ y tế của Sehamandi trị giá 600 triệu đô la do Ngân hàng Thế giới quản lý đã khiến hàng nghìn cơ sở không thể mua vật tư và trả lương, đe dọa các dịch vụ y tế ở tất cả các cấp từ trạm y tế thôn bản đến bệnh viện lớn. Đối với đội ngũ y tế, chính sự thiếu hụt nhân viên trầm trọng đang gây ra căng thẳng nặng nề nhất. Họ đã không được trả lương trong nhiều tháng và thường phải vật lộn để trả tiền xe đi làm. Tiến sĩ Mohammad Lafiz Bahar, trợ lý giám đốc bệnh viện Indira Gandhi, cho biết các quan chức từ Cơ quan Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF đã đưa ra một số trợ giúp nhưng cần nhanh chóng hơn nữa để lấp đầy sự thiếu hụt thuốc men và vật tư để điều trị cho trẻ em suy dinh dưỡng. Bệnh viện Indira Gandhi được xây dựng từ thời Liên Xô năm 1985 do Ấn Độ tài trợ. Nơi này có 360 giường bệnh nhưng đang hoạt động quá công suất vì thiếu các phòng khám hoạt động ở các tỉnh xung quanh Kabul. Hôm 26 tháng 10, các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu đã gặp nhau tại Luxembourg để thảo luận về phản ứng của khối đối với việc gia tăng năng lượng tăng đột biến trong bối cảnh các quốc gia thành viên đang bất đồng ý kiến. Được biết, giá khí đốt tại châu Âu đã tăng kỷ lục vào mùa thu và hiện vẫn đang ở mức cao. Các nước EU phải ban hành các biện pháp khẩn cấp như giới hạn giá và hỗ trợ tiền điện cho người dân. Hiện các quốc gia thành viên của khối Liên minh châu Âu đang nỗ lực đạt thỏa thuận về một cuộc kế hoạch dài chống lại sự biến động giá nhiên liệu hóa thạch. Tây Ban Nha, Pháp, Cộng hòa Séc và Hy Lạp đã hối thúc EU cải cách thị trường năng lượng với các đề xuất như tách giá điện và khí đốt của châu Âu. Các quốc gia thành viên cũng đặt mua chung khí đốt. Tuy nhiên, Bộ trưởng Năng lượng Luxembourg Laudie Thurmer cho rằng những đề xuất này không giải quyết được tình trạng giá năng lượng tăng đột biến gần đây. Thay vào đó, khối nên tập trung phát triển năng lượng tái tạo. Chỉ còn chưa đầy một tuần nữa là đến Hội nghị Thượng đỉnh quốc tế về biến đổi khí hậu COP26, tình trạng giá năng lượng tăng đột biến đã gây ra mâu thuẫn giữa các quốc gia và thành viên EU về các chính sách xanh của khối. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin tiếp theo của FBNC.